Chào quý vị các bạn. Hôm nay di động cao cấp.vn xin giới thiệu các bạn dịch vụ mới của di động cao cấp.vn. Dịch vụ sửa chữa điện thoại HTC 8X chính hãng tại di động cao cấp.vn. Địa chỉ cung cấp dịch vụ sửa chữa điện thoại HTC hàng đầu hiện nay. Khi khách hàng gặp các sự cố liên quan đến phần cứng cũng như phần mềm của điện thoại HTC 8X, quý hàng vui lòng qua các địa chỉ của di động cao cấp.vn để được tư vấn, hướng dẫn, thay thế, sửa chữa, khắc phục các lỗi sự cố liên quan đến điện thoại HTC 8X mà quý khách hàng đang gặp phải. Hiện tại di động cao cấp.vn đang cung cấp dịch vụ thay mới màn hình, sửa khắc phục các lỗi như chân sạc, mic, rung chuông, loa trong, loa ngoài, cảm ứng, sửa chết nguồn, chết camera, phím home, phím nguồn, phím âm lượng của điện thoại HTC 8X. Thông tin thêm về dịch vụ sửa phần cứng của điện thoại HTC 8X, quý hàng vui lòng truy cập website hoặc liên hệ đường dây nóng 04 66 750 999. Các lỗi liên quan đến phần mềm của điện thoại HTC 8X như treo logo, không vào được các ứng dụng, không có tiếng Việt, mất bút, mất email, quý hàng vui lòng gọi điện đến đường dây nóng 04 66 750 999. Kỹ thuật viên của di động cao cấp.vn sẽ tư vấn, hướng dẫn cụ thể cách khắc phục các lỗi sự cố liên quan đến điện thoại HTC 8X mà quý hàng đang gặp phải. Trên tay mình đây là một chiếc điện thoại HTC 8X bị rơi vỡ màn hình, được mang đến di động cao cấp.vn để thay màn và chọn bộ. Và mình đã tháo ra bên trong để chọn bộ các linh kiện của điện thoại HTC 8X. Xin cảm ơn quý vị các bạn đã xem video của di động cao cấp.vn, địa chỉ cung cấp dịch vụ sửa chữa bảo hành điện thoại HTC hàng đầu hiện nay.